Xin chào thầy và các bạn. Hôm nay em xin đại diện nhóm 2 báo cáo đồ án vi điều khiển và hệ thống nhúng, đề tài thiết kế bộ điều khiển BAD vị trí động cơ sử dụng bo Nuvoton NUC 140. Em là Nguyễn Đức Thiện. Các thành viên còn lại của nhóm bao gồm chị Lê Thị Điểm, chị Quỳnh Thị Ngọc Cương và anh Nguyễn Hoàng Tân. Về phần nội dung báo cáo gồm các mục sau đây. Phần 1 là giới thiệu, phần 2 là cơ sở lý thuyết, phần 3 thiết kế phần cứng, phần 4 thiết kế phần mềm và phần 5 là kết quả. Sau đây em xin đi vào phần giới thiệu. Điều khiển động cơ DC motor là một ứng dụng thuộc dạng cơ bản nhất của điều khiển tự động, vì DC motor là cơ cấu chấp hành được dùng nhiều nhất trong các hệ thống tự động. Việc điều khiển vị trí của động cơ DC đóng vai trò quan trọng trong các lĩnh vực đòi hỏi độ chính xác như đóng gói sản phẩm, các ứng dụng cho các máy công cụ để cắt hoặc gia công các chi tiết có liên quan đến kích thước, các ứng dụng có liên quan đến việc cân bằng tại một vị trí, vân vân. Tuy nhiên là để thực hiện một cách chính xác thì đòi hỏi phải có một phương pháp điều khiển phù hợp và chính xác. Về kỹ thuật điều khiển PID tuy không phải là một kỹ thuật điều khiển mới nhưng lại là một kỹ thuật phổ biến nhất chuyên dùng cho điều khiển các hệ thống trong công nghiệp. Đó là lý do để nhóm chọn đề tài thiết kế bộ điều khiển BAD vị trí động cơ. Về phần cơ sở lý thuyết, nhóm sẽ nghiên cứu về tổng quan của điều khiển BAD, bao gồm là việc thiết kế BAD rời gạt trên bo Nuvoton NUC 140, tổng quan về bi điều khiển Nuvoton NUC 140, tổng quan về các I/O, GPIO của bo Nuvoton NUC 140, phương pháp biến đổi độ rộng xung BWM trong bo Nuvoton NUC 140. Về thiết kế phần cứng, có sơ đồ khối mạch thiết kế như sau. Nguồn 12V sẽ được kết nối với mạch giảm áp XL4015 để từ 12V ta giảm áp xuống còn 9V, kết nối vào mạch điều khiển động cơ DC L298. Hai chân của mạch điều khiển động cơ là AOA và AOB sẽ lần lượt kết nối với chân U1, U cộng và U trừ của động cơ DC. Ngoài ra, bo Nuvoton NUC 140 kết nối cáp USB với máy tính để lập trình và cấp nguồn điều khiển. Bo sẽ kết nối với mạch điều khiển động cơ DC qua ba chân là GBA12 kết nối với chân NA, GBC12 kết nối với chân IN1, GBC13 kết nối với chân IN2. Ngoài ra, encoder của động cơ sẽ kết nối với bo Nuvoton thông qua 4 chân H1, H2 đại diện cho kênh A và kênh B sẽ kết nối với GBB14 và GBB15 của bo Nuvoton. Hai chân cấp nguồn encoder sẽ được kết nối với nguồn 5V và GND của bo Nuvoton. Đây là hình ảnh phần cứng kết nối trong thực tế. Về thiết kế phần mềm thì do cái động cơ mà chúng ta sử dụng thì nó sẽ có số xung cho một vòng quay của trục chính của hộp số là 252, cho nên là như vậy là khi quay hết một vòng tức là 360 độ. Do đó khi để xác định được vị trí của động cơ thì ta sẽ dựa trên số xung bằng công thức như sau, và vị trí số xung nhân 360 và chia cho 252. Về lưu đồ giải thuật, encoder động cơ sẽ được tiến hành đọc xung với cách thực hiện là ta sẽ thực hiện bằng ngắt phần cứng I/O qua chân là GBB14 kết hợp với chân GBB15. Từ đó là tính toán được vị trí động cơ, đưa vào bộ điều khiển BAD rời gạt, và từ vị trí đặt ta sẽ cấp được xung BWM thông qua chân GBA12 đến driver điều khiển động cơ L298. Ngoài ra là dựa vào cái độ lớn là lớn hơn 0 hoặc nhỏ hơn 0 của cái xung cấp ga này mà ta xác định được động cơ là quay ngược chiều kim đồng hồ hoặc là quay cùng chiều kim đồng hồ. Từ đó để ta cấp
tín hiệu điều khiển cho chân GBC 12 và chân GBC 13 để động cơ quay theo cái chiều mong muốn, hướng đến các vị trí đặt mà ta đã xác định trước. Cái khối hàm mà xử lý này sẽ được thực hiện trong cái hàm của hệ điều hành nhúng EOS, và thời gian thực hiện là chu kỳ là mỗi 10 mili giây. Các bước thực hiện trong cái hàm main trong lòng vòng lặp while sẽ là trên màn hình LCD thì hiển thị xung động được encoder, vị trí hiện tại, vị trí đặt. Rồi đọc từ bằng phím thì phím thứ nhất là sẽ reset số xung về 0. Khi đó là ta sẽ cho cái vị trí mà động cơ đang đứng nó sẽ giống như là vị trí bắt đầu. Phím số 2 sẽ đặt vị trí đặt cái giá trị vị trí mà để dùng để điều khiển nó tăng lên 10. Phím 3 thì giảm 10. Phím 5 thì tăng thêm 1 và phím 6 thì giảm 1. Để xác nhận giá trị vị trí đặt vào điều khiển thì ta sẽ dùng phím 4. Chương trình đọc dung đèn encoder để thực hiện việc ngắt phần cứng I/O từ chân GBB14 kết hợp với chân GBB15 để xác định số xung cũng như chiều quay của động cơ. Chương trình điều khiển trong hệ điều hành nhúng EOS bao gồm là tính toán vị trí động cơ từ xung encoder, tính toán thực toán BID rời rạc, thực hiện theo chu kỳ là 10 mili giây, 0,01 giây. Các thông số của bộ điều khiển BID được xác định thông qua quá trình chạy thực nghiệm. Ở đây là xác định được KB là 7,9, KD là 1,3 và KI là 10. So sánh vị trí đặt và vị trí hiện tại để điều chỉnh vị trí chạy đến cái giá trị đặt. Việc điều khiển này thì bằng việc điều khiển cái giá trị của chân GBA12, tức là chân cấp xung BWMA. Về chương trình khai báo BWM thực hiện để cấp xung BWM điều khiển động cơ. Chương trình quét phím để kiểm tra phím nhập, phục vụ cho việc tăng giảm giá trị vị trí đặt. Về phần 5 là kết quả qua quá trình nghiên cứu thiết kế bộ điều khiển BID vị trí động cơ. Nhóm có nhận xét như sau: đã hoàn thành được mục tiêu đặt ra là điều khiển được BID vị trí động cơ theo đúng yêu cầu, đặt vị trí và độ đáp ứng của vị trí đạt được cái vị trí và độ đáp ứng của vị trí là đạt yêu cầu. Ưu điểm là độ chính xác cao, tốc độ đáp ứng tương đối nhanh, động cơ ít dao động mạnh khi gần vị trí cần đặt. Nhược điểm là việc tính toán các thông số KB, KD và KI của bộ điều khiển BID khá phức tạp, đòi hỏi phải chạy thực nghiệm để có thể điều chỉnh được ở mức tối ưu nhất. Nhưng mà kết quả thì cũng bị ảnh hưởng bởi các yếu tố như bánh răng hộp số cũng như quán tính quay của động cơ. Để tăng cái độ chính xác, đồng thời xác định được các thông số một cách tối ưu hơn cho bộ điều khiển BID, thì trong tương lai thì cũng có thể áp dụng các giải thuật thông minh khác như là logic M, Fuji Logic, giải thuật di truyền để điều chỉnh các thông số KB, KI và KD. Rồi sau đây là kết thúc cái phần trình bày lý thuyết của cái bài báo cáo. Xin chân thành cảm ơn quý thầy và các bạn đã lắng nghe.